Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm thịt nguội nha, hay là pate bong bóng, một món ăn cho ngày Tết của người miền Tây. Rất là dễ làm, chả thì dai giòn sực sực luôn, hòa cùng với cái mùi thơm ngon tự nhiên nè. Thì mình làm một lần các bạn để vào trong ngăn đông tủ lạnh, mình dùng được trong 1 tháng nha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nè. Ở đây thì mình chuẩn bị là 800g da heo ha. Da heo này các bạn mua về mình cạo rửa cho sạch, xong rồi cái mình rửa qua nước muối, rồi xong cái để cho nó ráo nước. Bên đây thì mình có 1,2 kg, mình dùng là thịt nạc đùi á, cái thịt nạc của bắp đùi. Các bạn cũng có thể dùng nạc lưng hoặc là nạc vai heo cũng được nữa, cũng rửa với nước muối cho sạch rồi cái mình để cho nó ráo. Bắt nồi nước lên vừa sôi tim thì các bạn thả củ hành tím vô, rồi mình sẽ tiếp tục cho da heo vô luộc nha. Luộc hết 800g da heo. Các bạn luộc cái phần da này thì nếu có nổi mình đè nó xuống và mình luộc ở trong 10 phút tính từ lúc nước đã sôi nha, để cho da nó chín mềm. Bây giờ thời gian chờ da luộc thì mình đi xắt thịt. Thịt này các bạn xắt nhỏ ra, rồi cái mình xắt cái lát cho nó mỏng mỏng, càng mỏng nó càng ngon ha. Xắt cho nó hơi cái sợi hơi dài dài ra, giống như là cỡ cái đầu chiếc đũa vậy đó, là nó vừa luôn á. Xắt nhỏ thì mình vô chả nó mới ngon. Quay trở lại cái nồi da thì mình luộc được 10 phút rồi. Bây giờ các bạn xăm vào mình thấy nó mềm là được ha, sẽ vớt lên. Tiếp theo mình đi phi tỏi, mình có một củ tỏi nè, cho vào trong chảo phi thơm, để một chút nữa mình sẽ dùng phi cho nó vàng thơm lên. Khi tỏi vàng thơm vậy là được rồi, các bạn tắt bếp, đừng có để lâu quá nó khét. Mình sẽ nhanh tay mình đổ ra liền nha, tại vì cái chảo nóng á. Quay qua đây thì bây giờ đi xắt da heo. Cái phần da này còn mỡ các bạn sẽ lạng bỏ đi, còn lúc mà còn sống mà lạng sạch rồi thì thôi. Mình sẽ chẻ nó ra, cắt khúc cho nó nhỏ nhỏ thôi, để vô chả nó đều hơn. Các bạn xắt cho thật là mỏng và nhuyễn, có thể lạng ra cho nó mỏng mỏng ra. Xắt hết cái phần da heo xong rồi cái mình đi trộn luôn. Cho hết phần da heo vô trong cái thau lớn một chút, rồi mình cho hết cái phần thịt hồi nãy mình xắt vô luôn nè. Xắt cho nhỏ nhỏ, hai loại này mình đều xắt sợi hết luôn cho nó đều. Còn nếu mà thích nhỏ hơn nữa các bạn cho vào cối xay ra, trộn sơ lên cái nha. Nhưng mà mình thấy cái cách làm dân gian vậy nè, xắt ra khi mà mình cắt cái chả ra, chả của mình nhìn nó đẹp hơn là sai. Xong rồi mình chuẩn bị gia vị để ướp. Mình có ở đây là hạt nêm nha, mình dùng 2 muỗng canh vung hạt nêm. Cái muỗng canh của mình là vừa thôi. Tiếp theo là mình dùng 5 muỗng canh đường. Các bạn lường giống vậy nè, thì ra cái chả của mình nó ngon, nó vừa ăn. Và đây là muối hồng hay còn gọi là muối đỏ, thì mình lượng muỗng cà phê. Các bạn tìm mua trong chợ nha, những cái quầy gia vị. Tỏi phi thơm, mình thêm vào đây 2 muỗng canh, gồm có tỏi và dầu luôn. Nước mắm ngon 2 muỗng canh, mình dùng cái loại 40 độ đạm á. Tiêu hạt thì rang lên cho nó thơm, và tiêu xay. Rượu mai quế lộ mình dùng muỗng canh cho nó thơm nha. Và đây là ớt xanh nè, cái gia vị để nêm vào lạp xưởng hoặc là chả nguội. Các bạn cũng tìm mua những cái quầy gia vị là có bán hết luôn. Trộn đều lên. Gia vị vậy là nó vừa rồi. Mình trộn cho nó thật là đều để cho nó ngấm vô. Xong rồi cái mình để đây một chút xíu nha, khoảng 15 phút mình ướp. Quay qua đây thì mình chia sẻ chút xíu về cái bong bóng heo. Bong bóng này các bạn mua ở trong chợ, những cái quầy thịt heo là có. Mua về thì mình cạo rửa hai mặt cho sạch với giấm và muối cho nó sạch luôn. Xong rồi cái đổ rượu trắng vào mình ngâm. Trong lúc rửa thì các bạn nhớ lộn cái bề nó ra nha. Mình sẽ rửa hai mặt để cho nó không có bị hôi á. Đây là mình ngâm ở trong rượu trắng nè. Bây giờ trộn đều lên, sau khi mà để 15 phút thì gia vị nó cũng ngấm rồi. Với cái nguyên liệu này thì mình dùng 2 cái bong bóng. Mình sẽ dồn nó vô.
Bong bóng này á, thì mình cắt cái lỗ ở trên cho nó hơi lớn một chút để dễ dồn, rồi một chút nữa các bạn dùng kim mình may lại, tại vì á, cắt cái lỗ nhỏ quá khó dồn lắm. Mình chia ra làm hai nha, mỗi một cái chả là 1 kg, chia ra làm hai, dồn vô cho nó đều. Các bạn dồn vô là bắt đầu nó nở ra. Mình làm xong rồi á, thì lấy kim chỉ cái miệng nó lại, may cho nó dính chặt. Trong lúc may á, thì các bạn nhớ gị cho nó siết vô nha. Bong bóng á, thì nó giãn nở lắm, có nhiều bạn không có tìm được á. Bong bóng á, thì mình làm bằng cái lá chuối cũng được nữa, mình gói giống như là gói bánh tét vậy đó, rồi cứ cũng cho vào hấp. Làm xong rồi nè, bây giờ á, mình được 2 cái bong bóng, 2 cái chả pate. Sẽ chuẩn bị cái nồi đem đi hấp luôn. Mình bắt sẵn nồi nước sôi, các bạn thả vào mình hấp. Thì cái bong bóng này á, mỗi cái 1 kg. Mình hấp chút xíu nha, đậy nắp lại, hấp chút xíu rồi cái mình xăm nó một cái rồi hả tính thời gian. Mình hấp được 10 phút rồi đó. Bây giờ các bạn dùng cây tăm á, mình xăm lên vậy nè, nó sẽ chảy nước ra đó, nó tươm nước ra rất là nhiều luôn á. Trong thời gian mà hấp á, thì mình xăm khoảng 2 cho đến 3 lần đi để cho nó tươm nước ra, rồi đậy lại hấp thêm 5 phút nữa rồi cái mình xăm tiếp. Là mình xăm được 2 lần rồi nè, thì các bạn hấp 5 phút cái mình xăm thêm lần nữa là được rồi. Mình xăm đến khi nào mà mình thấy nó không có tươm nước ra nữa là được. Các bạn xăm vậy á, thì cái chả của mình á, nó dai giòn, cái nước ở trong này á, nó được tiết ra bên ngoài hết luôn. Đây là những cái nước mỡ rồi đó, nó chảy ra, chả nó mới dai và nó giòn ngon. Thì mình thấy nó hết ra nước rồi nè. Rồi bây giờ đậy nắp lại, mình để lửa nhỏ trung bình thôi. Mình sẽ hấp thêm 1,5 tiếng đồng hồ nữa nha. Đây là chả mà mình hấp được 1,5 tiếng rồi nè. Bây giờ chả của mình nó chín rồi, các bạn sẽ lấy nó ra luôn ha. Lấy nó ra xong rồi cái chờ cho nó nguội, các bạn bọc kín lại rồi mình để vào trong ngăn mát tủ lạnh vài tiếng cho nó lạnh, nó mới dai ngon. Có thể là mình để qua ban đêm để nó cứng lại thì nó dai ngon á. Chả đã làm xong, mình làm xong rồi á, chờ cho nó nguội hả, cất vào tủ lạnh. Rất là ngon luôn ha. Chả thì dai nè, xen lẫn ở bên trong rất là đều nhau luôn á, dai ngon. Chả lạnh thì các bạn phải giữ lạnh nó mới ngon, còn không để tủ lạnh á, thì mình ướp bằng nước đá lạnh cũng được nữa. Xắt ra cảm nhận được cái độ dai sực sực luôn á, ngon quá nè, màu cũng đẹp nữa. Mình đã làm xong cái món pate bong bóng hay là chả nguội, thịt nguội, dai giòn ngon, chỉ với vài bước đơn giản thôi. Làm cái này không có khó các bạn, chỉ là nó hơi lâu cái lúc mà mình hấp thôi à. Chả dai ngon quá nè, rất là dai ha, không có bị bở mềm, màu sắc cũng đẹp nữa. Và đặc biệt á là xắt chả ra các bạn cảm nhận được cái mùi thơm á. Còn phần chả này thì các bạn cho vào ngăn đông tủ lạnh nha, khi nào ăn thì mình lấy ra, xả hơi bớt rồi cái mình xắt ra mình ăn thì để được trong vòng 1 tháng á. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chả nguội này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Travel. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.